sanh yên nó bình bình. Please bring the wonderful Buddha will to teach us how to be suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Om Tịnh Đại Đức Tăng Tịnh Ý Đức Pháp Hội Pháp Nhân Hiện Chúng Sinh Hiện chiến nhiều Pháp Luân Giáo Đạo Hạ Môn Như Hảo Diệu Sanh Từ Bi Bồ Tát Tóc Nhân Vô Sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Yoye, Vladavadi Samyo Santo Shie. Namo Saranto Suche Yoye, Vladavadi Samyo Santo Shie. Namo Dabdaka Toye, Dabdara Ade Tam Yutan Bo Dabdoa. Namo The unsurpassed, deep, profound, special one of God, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to be seen and molded within my sight and hearing, I vow to fathom thus come once true and actual meaning. Vô thượng thần thâm bí diệu pháp Văn thiên vạn kiếp nạn đau ngộ Đã hiện kiến đăng văn thọ trì Nguyện giải giữ lời chân thật nhiên. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shinhwa, Venerable Bhikshunis, all good known advisors, and we talk all Phật Bồ Tát, thưa Địa Tạng Bồ Tát, thưa Bồ Thiên Hóa, thưa Sư Phật, thưa Thầy Thích, Anh Là Phật. We on slide 275. Đơn giản kinh Địa Tạng Bồ Tát ở cái slide số 275. Tuần trước mình đã nói về cái chết. Last week we talked about death. And to review briefly the death, we talked about two kinds of death last week. Death can is defined as two types: either life terminates or true, that's meaning eternal conditions, or the other cases are where your life ends because of external conditions beyond your control. Okay? Trước nói là chết có hai loại là chết vì lý do nội nhân ở trong, lý do ngoại nhân, nên là vì chết vì hoàn cảnh bên ngoài nó tạo cái chết của mình. Okay? Furthermore, or you can look at death as three different types of death. Hoặc có thể nhìn về chết như có ba loại chết khác nhau. The first one is from debauchery. Cái đầu tiên là bị phóng dật, vui chơi quá đi đến độ chết luôn. Anyone who has that type of experience? Có ai biết ai là đã qua cái hoàn cảnh đó chưa? Pet, you know anyone who? What do you mean, dying from debauchery? Yeah. There's some people who are pretty debauched. I think most of them are still alive. Not debauched enough. You can have them though, they can die from it. So it's a known fact in Asia where it's called like dying while you're riding a horse. Yeah, it's like Nelson Mandela.
Look, it's just don't make any comment today. bên ở châu mình thì có cái gọi là chết mà from dịch là gọi là từ mã con đó mà mình dịch ra tiếng Anh gọi là chết mà mình đang cưỡi ngựa mà chết. Jimmy doesn't get it. Anyway. Đó có là chết rồi là vui chơi quá, Ngô không hiểu mà sao. Some people have such innocent nature. So it's from debauchery. When you have too much fun, you can die from too much fun. Okay, that's the idea here. Excessive fun. Or the second kind of death is from breaking precepts. Cái chết thứ nhì là mình phạm giới, mình phá giới. Okay. Phá giới mà phạm giới, cái này là hủy hoại cái giới mà chết. Okay. And the other one is you destroy the life root. Cái này là mình hại cái mình cả. Okay. Any questions? Yeah. Phá giới là cái giới mình phá cái loại giới, phá hại cái loại giới. She asked a question. Break precepts. Death and breaking precepts. It might be a little bit personal here. So phá giới là cái giới, cái loại giới đó mình phá cái loại giới, phá hại cái loại giới. Phạm cái giới mình không có pháp, mình chỉ phạm giới thôi, mình hủy hoại cái giới thôi. Breaking precepts here actually the question is very good because the English translation, my English translation is not good. Actually, it means destroy the precepts, not break precepts. I need to make correction. Giờ tôi hỏi mới nhớ mới để ý là cái này là tôi dịch ra, tại vì theo cái chữ mà destroy precepts. What do you actually mean by that? Destroy precepts. Destroy precepts. Okay. What does it mean? It means that you the Buddha, cái nghĩa là gì? Phá là hủy hoại, phá là hủy hoại này, chứ không phải là phạm. Tức là hủy hoại cái loại giới này. Okay. You destroy precepts is basically precepts are the kinds of rules of morality that the Buddha created to help us cultivate, to help us stay out of trouble. Cái giới là do Phật viết ra để giúp cho mình thoát tai nạn, thoát nguy hiểm. Mà đằng này mình phá cái giới, tức là mình tạo cái nguy hiểm, tạo cái tai nạn. Okay. So by destroying these precepts, then you are creating a lot of problems. Like killing killing a person, or is that breaking the precept, or is that destroying precept? I'll give you an example. See, I'm sort of waiting someone to spit it out. Everyone is so polite. Cái đời ngoài có ai không nói tuyệt ra không? Một quý vị quá lịch sự đi. Nói thẳng thầy cho ví dụ như nó khỏe cho rồi. Nó ngồi phổ rồi. Just give me an example. Right? Spit it out. Straight mind. Nghe pháp này cho cái óc mình cho nó rõ ràng, cho nó thẳng. Muốn nó thẳng ra, nó quanh co. You want an example? Ask for an example. You ask for an example, I sit here and beat around the bush. Okay. Không hỏi thẳng, tôi không trả lời thẳng. Cái gì hỏi quanh co, tôi trả lời quanh co luôn. Tôi thoải mái chuyện đó. Chẳng hạn cái ví dụ của phá giới. The most important precepts is for the level of people. Okay, it doesn't pertain to you in general. Okay. In general, when you talk about these precepts, it's really the level of people precepts. Okay, this was the first. What happens is that level of precept, we become level of precept. Đây là thường nó về cái chính cái này là về những người xuất gia.
người xuất gia, chúng tôi xuất gia để giới quan trọng với người xuất gia là giới gì? Dâm. Ai biết ai trả lời? Người đó giỏi. Với xuất gia hồi nào sao biết giỏi? So for left home people, for us, we live the home life. Our primary purpose is to sever love, to sever sexual desire, to end sexual desire. Okay, that's why we shave our head. Okay. Our main emphasis is to end sexual desire. That's our dharma. Alright? But let's say there's some people who are retinues or demons. They then put on left home clothing. Có những cái người, những hạng người ta là quyến thuộc của tụi ma, nó vào nó giả dạng là người xuất gia. Right? So they manifest the appearance of left home people. They go and let's say they go to Tibet and claim to obtain the ritual precepts from some obscure monk or nuns or whatever. Okay. Nói là tôi đã thọ giới này đã từ người này người nọ bên kia rồi ha, thế là không thọ giới mình xạo phạm thọ giới. So what happened is they claim to be left home people and then they did everything in their power to show that it's okay for left home people to indulge in sexual desire. Okay? Rồi sau họ mặc áo cho xuất gia là làm đủ tất cả mọi cách để cho thấy rằng những người xuất gia, cái chuyện người xuất gia mà đeo cái chuyện ân ái với người xuất gia là chuyện thường nhiên. Okay? If they excel in doing that, then they are destroying precepts. Okay. Nếu mà làm được như vậy, họ đang phá hại cái tầm họ, phá hoại cái cuộc đời tu hành của người xuất gia. So if they practice the sexual desire, but they don't try to say that, to tell people, other people that it's okay, then they are breaking, but they are not destroying. Yeah. There's a difference between breaking and destroying. And destroy. And destroying. Breaking and different. Yeah. Tại nếu mình phạm giới như người xuất gia, mình chưa có cắt được cái tình dục đó, mình phạm cái giới tình dục đó, mình chỉ phạm giới thôi. Còn họ cố ý họ phá cái giới này, tại sao tôi không được? Okay, that's pretty serious offense. Trust me, it's very destructive behavior. Cái hành động này rất là hủy hoại cho cái Phật pháp. Cái tội này nằm dưới sở. Okay. So, for example, a few weeks ago, I showed you some pictures from Asia where you see the monks and nuns and holding hands and the thing. Okay, that's bordering on this. The people behind us bordering on this. Và từ trước thì tôi qua mấy cái hình mà tăng với đi mà thân cận nhau với là vui chơi với cái giới tăng đi với nữ này nọ. Và đó là cái người trong cái đừng khuyến khích cái phong trào đó, cái người đó là đang gần vào cái thế là tham nhũng. Okay, tôi nằm dưới sợ chết được. Và họ còn dở là chưa chết nên họ giỏi, họ đã chết ngắt rồi. If they're that good, they would have died would be dead by now already. So they're still perfecting their dharma. Okay, questions? I mean, how do they? I mean, take care of this start, and how do they just die? I mean, did they just suddenly fall over, or because they destroy the precept, and or they just like the gods just say they lightning strike them to death? They simply die for whatever, just die.
There's many different reasons why, but the director, they could die from different conditions. Okay? But the main thing is that they die. There's no particular form of death. Okay? Because it depends on different conditions. Alright? Yes? Is there any other reasoning, any other type of destroying the precepts besides sexual desire? So if you bent on destroying the other type of serious precepts, important precepts, then also can be subject to this. Những cái giới thường cái giới thuần, giới trọc rồi, phá. So and give you another example. Cho một ví dụ khác là cho quý vị thấy. Right now in Taiwan there is a trend. There's some bhikshunis, famous bhikshunis. Có vài người đi bên Đài Loan giờ nổi tiếng. Có nhiều tiền, có nổi tiếng. They're rich and they're well known. They're promoting a certain behavior from bhikshunis that are not in accord with the Vinaya. Và họ nghiêm khắc những cái hành động người đi mà không có đúng với theo như. Okay. For example, in the Vinaya, the bhikshunis, they are supposed to pay respect to the monk. Chẳng hạn như bên giới lực người ni mà gặp tăng là phải đánh lễ tăng. And this particular bhikshuni I know of, is one of the 8 rules. This is even before the bhikshuni precepts. Before the Buddha allowed women to become bhikshunis, the Buddha said, you must obey these 8 rules first before I transmit you, before I allow you to become a bhikshuni. Trước khi Phật cho phép người nhi của Phật làm người ni đầu tiên trong tăng đoàn của Phật, thì Phật nói là quý vị mà muốn làm người ni trong tăng đoàn tôi, lúc hồi đó Phật chỉ là tăng đoàn người ông thôi. Phật nói quý vị muốn vào nhập tăng đoàn, những người đồng bản nhập vào tăng đoàn phải tôn trọng 8 cái điều luật đầu tiên hết. Xong tôi mới truyền cho quý vị cái pháp để làm tùy theo đi. Là 8 cái điều đề ra đó, cái luật đó, cái luật đó. Ba kính pháp. Ba kính pháp. 8 kính gì? So the eight respect rules. 8 rules of respect. Okay. Okay. And if you don't do those 8 things, okay, you are not qualified to be a bhikshuni. Nếu không tôn trọng 8 cái luật đó, cái giới đó thì không đáng làm. Nó rõ ràng như vậy. So now the bhikshuni in Taiwan says, now women and men are equal, therefore that rule of morality is no longer valid. Thời buổi này thời văn minh bà bằng nhau, thành ra bây giờ bên tăng đoàn cũng vậy, tăng mới đi qua bằng nhau, thằng ngang với nhau thôi. So they're promoting that now. Okay, she doesn't have a good or following, but no matter how much money you have, people are not that stupid. Mặc dù sư cô nó nổi tiếng đều cũng có nhiều người theo đó, đều người tự bố không phạm. So that's another example of really grave offense against the Son. Very good, very great. If you do it yourself, no problem. No one's gonna complain, okay? Because I walk out there and no one ever bows to me, and I'm perfectly happy with that. But to promote people to do that and that kind of thing is pretty stupid.
Okay. Yeah. Would this also apply to propaganda from, say, countries that communist countries who are destroying religions? No. It wouldn't apply. No. Here it refers to the fact that they're actually destroying the precepts. The precepts, Oh, I see. okay, because it's from within. It's from the people in the know. So if you are like you say you're non-Buddhist, you say okay, I don't believe this Buddhism is superstition. Therefore, I'm going to give it my all, do my best to get rid of this religion on the face of the earth. It's not that bad. As far as I'm concerned, okay, you can give it a try. You can try all you can, no problem. But what happens is, what you don't understand, see, this is a very subtle thing that people don't realize. And I'm waiting for you to see how deeper you want to meet, you pushing me, okay? So you push the right button. That's what I'm telling you. Có nhiều cái phía, có nhiều cái người ta hỏi, có người hỏi là bài mới hỏi là dạ như ta muốn có những cái chính phủ ta đàn áp Phật giáo thế này. Thì tôi nói cái đó không có quan trọng đâu. Cái này tại vì ngay cả như những chính phủ mà đòi đàn áp hoặc là phá hoại Phật pháp cái này nọ, cái tội nó vẫn còn nhẹ như thường. Okay. Cái tội là nặng hơn rất nhiều. Tại cái này là tại cái này là người ở trong nhà của Phật đang phá Phật. Okay. Người trong nhà phá được Phật nhưng còn ngoài phá nữa. What happened is destruction to the Buddha Dharma comes from within the Sangha, not from outside. Because these people are the people in the know. Okay? That's right. The only real way to destroy Mahayana is from within, not from outside. Okay? And what happened too is that you don't realize, the name doesn't tell you so, but when you talk about precepts, okay, khi mình nói là cái chữ, cái gì không có hiểu, theo cái chữ không hiểu. Khi mà nói cái giới, you know what it means? When we talk about precepts, you know what it really means? Yes. Yes. What does it mean? No, you don't. Don't answer that. Ai biết không? Vows. Vows? The essence of Mahayana. Cái này là cái tinh túy nhất của pháp Đại thừa là gì? Không phải thủ lặng chú lặng nghiêm, không phải chú đã đi, không phải là thủ nhãn, không phải là gì hết. Là gì? Vậy sao? The essence of Mahayana is precepts. Fascinating. Nowadays, these level people, they don't study precepts anymore. Nowadays, level people no longer study precepts. They don't take it, or don't say it. Study. No wonder they no longer understand Mahayana. Bây giờ người xuất gia, cái hướng bây giờ đâu ai đi học nhớ nữa, đi học ra cái bằng thạc sĩ, tiến sĩ về Phật giáo, mà về giảng ra cái bằng này, mở cái bằng chùa ra mà người ta khách tới, Phật tử tới, tại vì thầy có bằng cấp mà có học thức, okay. Đều không ai học giới hết, không ai đi học giới hết. Có nghĩa là gì? Không ai hiểu về Đại thừa là cái gì hết. Cái gì không học giới, cái gì không thể nào hiểu được Đại thừa. Okay. Can I move on, or do you want me to go deeper? Oh, yes. One more question. Did you just translate what you just said? You said more in Vietnamese than in English. I know.
Didn't I say it in English? No, you didn't. No, Master. He's probably not there. You're always skipping around us. Probably not in the court anyway. English version. No, it's, yeah, it is. Yes, it is. And the trend nowadays is that level people, what they do is the current generation of level people, monks and nuns, their belief is that they would shave their head, put on monks and nuns robe, and then they go to universities and get a PhD or master's in Buddhology. And then they come back, put on their diploma on the wall and say, I'm graduating this in whatever, and then they lecture and they have the Buddha hall is full of people, lecture hall is full of people coming and listen to them. Because these people are supposedly people in the know who understand Buddhism, right? They got certification of understand Buddhism, and they do not understand precepts, which means that they do not understand life. And then they're not practicing. Let me push deeper. The people in academia, do they study precepts? Hardly. No, they don't discuss that. They don't study precepts. Do they understand Mahayana? Okay, I just insulted academia. So, can I move on? Hold the question. Đúng right? Wait. Key. Oh boy, I have a lot of questions here. I can't move on from this slide here. Giờ những cái người tôi mới xúc phạm một cái giới trí thức những người giáo sư trong đại học đâu phải học giới đâu, không học giới sẽ hiểu được đại thừa. Khổ không? Yes, questions. So Yes. destroying the life room, is that the obvious? Yes. Destroy is not that obvious. Well, it's pretty obvious. Yeah. Destroy the life room. Sterilization? Is that what we're talking about? Just skill. Oh. Skill. Destroy the heart with it. Oh. Is that your question? Oh, I was thinking it was like, when you, like some countries are limiting the number of children that you can have, and some people are. Just life. That's Life. These precepts here are like the precept that no killing. The whole Vinaya. Yeah. Giới là giới luật luôn. Yes, question. Yeah? Yeah. Is the Vinaya only for Mahayana, or it's for like Theravadas? For me, it's the same. Cái đó là cái giới là giới tiểu thừa và đại thừa. Tôi nói đối với tôi tiểu thừa đại thừa giống nhau. See, I simplify my life. I don't differentiate between Mahayana and Hinayana and Mahayana. I only differentiate it because you differentiate it. You ask me, it's the same to me. Good. Tôi né hỏi là cái giới là giới tiểu thừa với đại thừa. Tôi nói là đối với tôi giới tiểu thừa với đại thừa giống nhau. Dạ thầy, tại tôi đâu có phân biệt đâu. Lý do tôi phân biệt là cái việc phân biệt tôi phải phân biệt chứ quý vị hiểu thôi, nhưng mà tôi đâu có phân biệt đâu. Yes. Questions? Yeah. If nobody is learning the precept, then how do it pass on if nobody can go anywhere to learn it? No, it's not. And no one is learning it. It's just that the trend is that people think that they're serving Buddhism by getting a degree and explain Buddhism from the academic perspective. Okay? But not all of us are like that.
So there's still school out there that teach Christian. Yeah, I went to a school which I'm very disappointed. But yes, there's still information available. There's still people who know, who can teach precepts. Yes, there's still people who are still researching and studying precepts, and they tend to be Hinayana people anyway. Hiện bây giờ những người học giới còn là tiểu thừa không? Đạo thừa gì? Chúng tôi không học giới nữa. Thành ra tụi tôi mình đại thừa muốn học giới là chẳng hạn như vào thành khởi gửi qua bên Đài Loan mấy cái trường chùa đó còn là chùa Nguyên Thủy không? Chẳng thành sao? But that's not the only way anyway. That's only a starting point. Even those people who specialize in Hinayana, who specialize in the study of Vinaya, they still don't understand. Okay. Mặc dù như vậy mấy người nguyên thủy người ta chuyên môn học giới, nghiên cứu giới, họ chỉ hiểu theo sách vở, họ đâu có hiểu được cái giới thể. Is it like samadhi? You have to cross your leg to know. You cannot describe it, right? You have to practice to. You have to have enough samadhi power to forget it. You don't have enough samadhi power. You can study until the end of time. Tại sao con cũng giỏi? Nhiều khi đệ tử mình cũng mát mặt một tí. nói là tại sao không hiểu đi? Tại sao người ta không hiểu? Tại sao có phải là vì tại vì định lực chưa đủ? Đúng. Định lực không đủ. Cái cách nào cái gì hiểu nổi? Cứ học mà không tu định là không cách nào cũng mở được cái huệ. Thì bởi vậy đến cái đại thừa mình là bên trong cái dòng ông Tiêu Hóa đó là nổi tiếng. Tại sao? Nên nói là nhiều cái giới như mấy họ hàng là họ tu gắt gao đó, tại vì họ tu định mà tu hiểu đó, gắt gao như họ tu định đó. Okay, so that's why the Venerable Shenhua, the lineage is very very famous because they specialize in samadhi power cultivation, samadhi cultivation. It's the basis of their lineage is samadhi cultivation. So those Hong people, the Hong generation, that the main branch of Mahayana, that lineage, all the patriarchs from patriarch to patriarch, is the cultivation of samadhi as a basis. Hay là bên cái dòng đại thừa mà chính đó, dòng mấy tổ sư đại thừa chính đó, chánh pháp chuyên môn chú trọng về cái định, tu định. Got that? Good question. Let's get deeper. That's why I'm proud of him. He pushed me deeper. Yes. So, any other questions? So by doing that, that's what the problem is right now, is no one's doing the cultivation, and that's why Mahayana is with the Bhikshunis and all that. If they did that, it would be better. Yeah. Yes. That's why DRVA, they have kind of an ascetic lifestyle too, compared to a lot of other places where they cultivate. That's true. That's the focus, is to develop the basis to get that samadhi power going as soon as you can, and never let go of it. Bởi bên vào thành cái hệ thống đó họ tu cái hành khổ đà, hành độ đà, khổ hành, tu khổ hành thì cái định lực nó còn gì để phát triển định lực hơn nhiều. Yes. Anything else? Can you give example of life destroying life fruit? That's the way you kill someone. Yourself. Yeah.
questions? Okay. Next. Oh, next to 49 days. Okay. Trong kinh nói trong kinh nói khi chết trong vòng 49 ngày, nếu không có người thân nhân giúp mình là có thể độ. Okay. Cái lúc phần này quan trọng, cái gì cái kinh địa tạng nó rất là thực tế. Okay. 49 days, the sutra says, this sutra here explains the 49-day concept. That is, after death, within 49 days, okay, this is the critical period in transition. That during that period, the living should help the deceased create merit and virtues. Trong cái thời gian này, những người mà còn sống, người thân nhân, người bạn, người thân nhân, quyến thuộc phải tạo công đức để giúp người mới chết. Thành cái khi mới chết xong nhé, ngồi cái 49 ngày này là quan trọng không thể tưởng được, rất quan trọng. Okay, it's the most critical part. So how do you create merit and virtues? Làm sao mà tạo công đức bây giờ? Có thể tụng kinh hoặc có thể tụng chú để mà giúp siêu độ. So you can recite sutras, or you could have you recite mantras, Rama mantra, for example, to help cross them over. Okay, there's in the case of the case where the dead is extremely evil, then they go directly to the hell. Trường hợp cái người mới chết đó mà ác dễ sợ, đại ác, đọa thì ngay lập tức. Không có đợi 49 ngày đâu, không có cơ hội 49 ngày. They do not have the 49-day period. Or the extreme good, ở trường hợp những người mà rất là cực thiện chỉ có thể được thăng thiên hoặc là gì vãng sanh tịnh độ ngay lập tức. They are born to the heavens or go to the Pure Land immediately. Okay, it's the case between cực ác và cực, the extreme good and extreme evil. That's when they go through a phase called intermediate skandha body. Giữa hai cực ác và cực thiện đó, trường hợp đó thì có gọi là cái trung ấm thân. Thì đó cũng 49 ngày về cái trung ấm thân của mình. Okay, that's called because it's neither extreme. In neither extreme, it's called unfixed. So they go through the intermediate skandha body vì một bất định tại vì giữa cực thiện cực ác thành ra vào cái trạng thái gọi là trung ấm thân. Okay. Thì trong cái vòng trong cái thời gian đó thì cái trung ấm thân này đó, là giống như cái màn tạm thời cứ ngủ 7 ngày chết một phải một 7 lần luôn, nổ trong 7 lần, tức là nó sống 7 cái màn, mỗi lần sống được một tuần thôi, 7 ngày thôi. Okay, so what happens is intermediate skandha body is actually a succession of 7 lives, of 7 days each. So each intermediate skandha body lives for 7 days and it dies, and then reborn as another intermediate skandha body which lives for another 7 days, and so on up to 7 weeks. Cái trung thân này đầu tiên thế là sống được 7 ngày xong chết, sống lại thêm 7 ngày, okay, sống thêm 7 ngày cho tất cả là 49 ngày. Cứ mỗi 7 ngày như vậy thì gặp được Diêm Vương Pháp. So within each 7 days, okay, they meet with King Yama. Okay, so during that period, during that 7-day period there, if let's say the merit and virtues are created on their behalf, that goes. So whenever they go and see the King Yama, then it gets tallied, and then he decides where the rebirth can be. Thì trong cái 7 ngày đó mà khi gặp Diêm Vương thì mình giúp người ta tạo công đức cho người ta, thì Diêm Vương nhìn cái công đức đó mới quyết định là nên cho họ sinh ở cõi nào.
Got that? This is why the Asians have this crossover thing that they hire people, that they hire a band, mariachi band or something like that, and then they entertain, they eat, they have a merry time, and those things. Okay. Thì bên người Á Đông mình có cái truyền thống mình mướn cái mấy thầy mấy người mà mặc áo giống như thầy tu rồi cái tóc tai đào hoàng tới rồi đánh trống gõ mõ ra hát bên tàu, cái đó thịnh lắm. Okay. Vì vậy họ làm cái chuyện đó. That's what the Asians do. This is prevalent in Taiwan. I used to be in Taiwan, and you can see that everywhere you go. They believe in that. Okay? Any questions? Yes. So, because we don't know whether they're going, extreme evil to the hills or extreme good to the hills, we do this for 49 days, these mantras or sutras anyway. For us, because we don't know. Absolutely, agree with yourself. So when someone dies, we do that for Sure. You recite a mantra and it's dedicated for the deceased. You help you. You create a very ritual. Tôi hỏi là nhà như bây giờ người ta chết rồi thì tôi có thể tụng được cái kinh họ tụng cái chú để giúp người ta đức, mình tụng giúp mình tụng mình tạo công đức, xong mình hồi hướng cho người ta, mình giúp người ta. Okay. Any questions? Thưa thầy, còn cái gì thuốc của kỹ là người ta chết rồi không có những người thân để làm thuốc, còn kinh hoặc niệm chú thì những cái con trong cái linh đó đi sinh. Linh đó thì thường ta rõ. Thường ta rõ. Phần lớn là rõ. Hỏi. So they asked the missionary asked, what about those people who have no one to create virtues on their behalf? What happens to them? I say the overwhelming majority of them will fall. Overwhelming majority will fall. Fall into the house? In the three evil paths. So đó tam ác rồi. Lớn sẽ đổ. So we don't have an actual name of who we're going to dedicate that to. And we can't just offer it for whoever. Yeah. If you don't know, you can say in general class, you just divide it up into amongst themselves. You don't need particular individual to say, okay, I want to help the living beings in this particular neighborhood bounded by such street and such street. Yes. Those 7 lives of 7 days, and this may be a silly question, do those lives seem like a whole lifetime? Yeah. It's very scary. Like 70 years? Yeah, it's extremely unsettling because it's dark. You thought you used to have a body, now you don't have it anymore. Okay, you're hungry. Okay, cái trung thân này là khổ lắm, phải sung sướng vậy. Very perceptive. Cái trung thân này rất là khổ. Một trong 7 ngày đó là cực khổ, sự tạm nó tối tăm, không thấy ánh sáng, nó đói. Nó trước mình tưởng có cái tay chân có thân thể, tự nhiên thân thể nó biến mất. Okay. Cái này là nguy hiểm nhất rồi. Cái thời kỳ này thời kỳ rất là khổ sở. Yes. Thầy, như trong trường hợp tụng đạm 49 ngày thì có người thì thế thì tụng kinh, có người thì có gia đình Phật tử họ giúp đỡ, thì hai hình thức này có kết quả có giống nhau? The question he asked is that in Asia they have the tradition of helping the deceased during the 49-day period. So they have the option of hiring the
asking the monks and nuns for help, or the other option of asking the non-monk people to help. There are specialists who do that. Okay, they're much better musically. Khi mà những người mà không phải thầy với cô thì mấy người đánh trống đánh kèn, người đánh trống kèn hay hơn thì mấy thầy với cô nhiều. Okay, is there any difference between the two groups? What do you think? Quý vị nghĩ sao? Yes. Yes. Có. What's the difference? Whoever has more samadhi power. Yeah, whoever has more công phu. Nếu mà cái khác đi là tùy cái định lực của người. Nếu mà người thừa mà định lực hơn thầy với cô thì đi với người thừa. Còn nếu mà thầy với cô định lực cao hơn thì đi với thầy với cô lợi hơn. Cho người quá tốt. Got that? That's it. Knowing samadhi power, but actually knowledge. Không phải định lực không, phải biết pháp. Là cái pháp mà mấy người ta là người ta chỉ làm cái pháp để mà đánh trống đánh kèn thôi, làm cái pháp là cái gọi là gọi là cái bài đang làm bài bản vẽ thôi. Okay, chứ người ta đâu có hiểu cái pháp sau đó là cái gì đâu. Okay, chẳng hạn như bên Á Châu mình là lúc làm lễ nhưng mà họ bên người Âu Châu này lúc này người ta ăn uống rượu uống thịt chẳng hạn, không hai dạng thổi chẳng hạn, mấy đó rất là không giúp như nào. Yeah. So for example, in Asia they hire these people and then they make offerings of food. They offer meat, they offer wine, they offer food that's cooked with onion, garlic, and pumpkin plants. That's not happening. So not only we talking about samadhi power, we also need to talk about the proper dharma, the knowledge of proper dharma to help it. Okay. Biết pháp bác em mới hiểu, phải hiểu cái pháp này chứ đâu phải là định lực không là đủ. Nếu định lực không thì ra mấy tụi họ đạo nó cũng có định lực vậy, đâu có thua mình đâu, thua một tí. Nhưng mà họ không biết pháp đâu, họ đâu có hiểu cái pháp để giúp này. Thì họ đâu có ai hiểu, đâu bên ngoài đạo đâu có ai biết về cái trung ấn thân 7 nhân 7 không? Cái này pháp của đại thừa, pháp của Phật pháp. So the intermediate skanda body is a Buddhist dharma. Okay. No one knows about it until the Buddha explained it. Okay. Any other questions? Yes. When you recite, what prayer would you recite to help the bodies that are in hell that nobody's helping? Which one would you say? Usually you do the pure and dark. Cái nên tụng pha kinh gì, những tình chú gì, thì nói đại khái mình nên dùng cái pháp tịnh độ thì tốt nhất. Why is that? Because the Dharma can handle the wide range of cases. Là cái pháp là cái pháp mà thích hợp với tất cả mọi trường hợp hết. Okay? And then its advantage too is that you rely on Buddha's power to help the deceased get much better rebirth. Và cái pháp tịnh độ nó lợi hơn tất cả pháp kia là tại vì mình dựa vào cái Phật lực để giúp người quá cố chúng ta vãng sanh. So, okay. Yes. You said that we have no form at that point when we're there, but with skandhas is a functioning thought, cognition, and consciousness. So. No. That's why it's called intermediate. Okay. Then each week is like 70 years in your whole life. It's a pretty long time for that, because it's every single moment is all fear and uncertainty. Okay. This is what the Buddhists
disciples and the Sangha cultivate for this time, right? To see if we can capture this door. This is what the Tibetan believe, that this is where the Tibetan Dharma specializes in dealing with a particular moment where they have a Dharma that enables them to reposition themselves for better rebirth. Thành bên Pháp, bên Tây Tạng họ chuyên môn về cái Pháp này, cái Pháp họ luyện như ngài Dalai Lama, for example, Dalai Lama every day he practices particular Dharma will actually go through the phases of death so that he can obtain a better rebirth. And bên I don't know the exact, I don't have the exact details. That's what their Dharma is about. Thì bên Tây Tạng như ngài Dalai Lama thì mỗi ngày bài luyện cái Pháp là lúc mình chết là cái hồn, cái thức mình nó sẽ qua nhiều cái giai đoạn khác nhau. Cái Pháp họ như vậy. Để làm gì? Để họ được vãng sanh vào cái cõi tốt hơn. Okay? You ask me, it's about monkey business. I just insulted the Tibetans today. So. Yes. Master, will you clarify which prayer we're saying to help the people that don't have anybody help? Feel like you recite the Buddhist name, you recite Amitabha Sutra, the rebirth mantra. The 108. This is why we have that Pure Land booklet. All the Dharma in there is for that purpose. Or you recite Heart Sutra. Hoặc là kinh gì nói cho rõ, nó là trong cái cuốn sách là Tịnh độ nhỏ nhỏ mình có, là cái pháp tịnh độ ở trong đó, đầy đủ trong đó. That helps? Any questions? Yes. How many times? How many times? As often as you can. She's asking 108 times. Which one? 108. She's thinking the 108 refers to a specific mantra, but I don't No, just as often as much as you can. Yeah. I mean, you don't realize how helpful it is for you to do that. It's extremely helpful for you to do that. It's greatly appreciated more than you can ever imagine. Quý vị đừng có tưởng cái nói chuyện cơ khơi đây nghe. Quý vị tùng một cái biến, một cái thần chú thôi, cái thần chú vãng sanh thôi, niệm Phật một lần thôi mà hồi hướng công đức cho họ đó. Cái công đức nó là cái đó là bất khả tư nghị, không phải chuyện chơi đâu. You have that power. We have that power. Yes. Animals and gods, when they go through their, this is just for human beings. Good question. Cái này là chỉ cho người thôi là hay là những cái giới khác dạng như chó, mèo thì sao? I don't know. Thực ra là nhiều được, I don't know. I'm sure we all go through an intermediate skanda phase. But for the dogs, I don't know how long it's going to be. Cái tôi không biết rõ, tại tôi chưa đọc cái phần này. Bạch thầy, thì con nghe ở trong kinh có chua cái độ cái lúc mà ngài anh đang với ngài đã viết, còn nói đi ra từ lúc đó ngài đã viết chưa có đi ra để mà giảng, thì nói là Phật tử Phật thì họ hai vị đó đi khắp tập trung, bởi vì ngài anh đang mới vô sao là nó khắp tập trung với ngài đã viết, thì có đọc đi ngoài đường ở Ấn Độ người ta hay qua cái con vật chết ở Ấn Độ, cho nên đi có gặp con chuột chết mà con chuột cái nó chết sình, thành ra ngài A Nan bịt mũi chạy, còn ngài cần viết thì đứng lại chú nguyện kinh nhập sanh cho con chuột đó. Dạ. Thì sau 16 năm sau, khi mà ngài A Nan đi xác thực tới một
một cái lãnh thổ nhỏ của một cái vị lãnh chúa đó, thì đứng cái cô con của vị công chúa đó mới là thấy ở ngoài xa có một cái áo dài của ông đi khất thực đó ở ngoài cổng sắp vô cái chợ thành đó, thì sai đến mau đuổi ông đi về, đừng có vô đây để mà truyền cái đạo, cái tà học. Thì ông đến đuổi đi, thì đi về ngạ nan hầu Phật, ngạ nan khóc với Phật, tại sao mình đưa như vậy? Thì Phật biết cái sẵn có ngàn cái viết chưa đi giảng xa nè, nếu cả vậy thì lại thì con sẽ hiểu. Thì ta chạy ngài cái viết lại, năm bữa sau cũng đến ngài khất thực, tại vì khất thực phải về trước 12 giờ, tại là bữa sau ngài cái viết lại đi, cũng đi thử, đi Phật cũng chịu đi thử cho biết. Thì cũng cái lúc đó cô cũng đứng ở trên cái palace, cũng đứng ở trên cái palace đó, cái đài đó. Thì không biết bữa tối đó cô nghĩ thế nào mà cô sắp sẵn đủ thứ đồ để bữa sau có thấy ai cái bên đạo Phật có ai gọi thì cô và cô biết. Thì ngài can viết lại thì cho đứng ra tất thảy cho đứng ở trong cái palace, cái đó đài đó, ta ra mình tiếp đó nói là còn kính đó ngài vô, và ngoài ra kiếm đồ khất thực, còn cúng dường quyến ăn cho ngài các việc là hết cái đồ đó mang đi đẩy về cho tăng đoàn. Thì lúc đó thì Phật mới chỉ cho anh thấy rằng cái kiếp trước đó cái người công chúa đó là công chúa chết, cho nên hôm nay thầy nói những thương dự tính xin rất hèn hạ rồi con để hỏi ý với thầy cái đoạn mà đọc tính là dự tính thấy ở trong cái kinh người ta chua cái chỗ đó về con vật Phật thích Phật Di Đà thao là gọi là đầu thao, cho nên mình chọn cầm tha lực. Mà nếu mà con vật mà con được như vậy thì cũng chỉ người thì nó còn tới quý bảo cái Việt Nam. Dạ thưa cảm ơn bác nhiều. Cái ý hèn mọn của dự tính xin hỏi ý thầy. Cảm ơn bác. She just offered an anecdote in Vietnamese, a beautiful anecdote, okay, about the story. I hope I remember because it's a very long anecdote. Back then, Ananda, Bimbo Ananda, and Mahakashyapa, okay, who are going on an arms roll, begging for food, and on the street, and they saw a rat, a dead rat that stunk, okay, and stinky, okay, it's rotting, his body is rotting. And when Ananda saw it, he couldn't take the stink, so he grimaced and he wanted to run away. Whereas Mahakashyapa then recited the rebirth mantra on the dead rat's behalf. So far so good? Yeah. And then they left. 16 years later, Ananda became a monk then. Back then he was not a left-home person yet. So 16 years later, he became a monk. And he went begging for food. And he stopped by this palace where there's a 16-year-old young princess who, as soon as he saw Ananda, she ordered her attendants and her soldiers, her guards, to chase Ananda away and give him nothing. So Ananda came back empty-handed and in tears and hungry like hell, asking Buddha, "Oh Buddha, I got nothing to eat today." That's how terrible. What happened? Explain to me what happened. I thought I was a Buddha disciple. They wouldn't have this kind of problem. The Buddha said, Buddha giggled and he said, "I added in salt and vinegar, even here and there." So what she explained straight. See, I do add a few more ingredients in my cooking. Được các bạn, được các bạn, không sao đâu.
So the Buddha said, you really want to know why you have to go hungry today? Yeah. The Buddha said, well, why don't you ask Mahakashyapa to stop by that place tomorrow? So Ananda told Mahakashyapa about it. Mahakashyapa said, no way! Mahakashyapa nghe nói cái mai đâu được. Why not? Mahakashyapa specializes in living in the poor household. He doesn't go to the rich household. Ngài Mahakashyapa chuyên môn là đi ăn xin mấy cái nhà nghèo thôi, không ăn xin nhà giàu. So Ananda said, but the Buddha said, you gotta go there today, okay? And you gotta tell me what happened. Ngài Ananda thì nó phải thuyết phục Mahakashyapa phải tới cái ngày hôm nay, tại vì Phật nói phải tới cái ngày hôm nay. Ông Mahakashyapa tới đó. So that's why Mahakashyapa then has to go to the palace where the young princess is, 16-year-old princess, and at the moment he stopped by, okay, he found out that the night before the young princess ordered an entire feast, okay, to be cooked and be ready, so that the following day, any level person who stops by will be offered all the food they can carry with them back to the temples. So Mahakashyapa came back, okay, with his own food and also food for Ananda for 2 days. And you can guess what the princess is. The princess is the rat. Was the dead rat. So her point is that, see, the lady says, you see, Master, allow me to offer you my humble anecdote to illustrate the point about the intermediate skandha body and the Pure Land Dharma. Because in the Pure Land Dharma, if you recite the rebirth mantra, okay, look at the kind of benefit that rat can get out of it. How much the more for us humans? Isn't that beautiful? Yes. Nice story. That's not a rebirth mantra. Cái câu này, cái chuyện này con xin Hà bạch với thầy là bởi vì con có đứa con gái nhỏ, nó nhỏ trên năm nay nó chắc nó cũng nó là năm nay nó là 50 tuổi rồi, con của con tại con cũng lớn tuổi rồi. Nó có chồng Mỹ mà nó cũng học, tụi con cũng Mỹ cũng vô vậy đó, thành ra nó hoàn toàn là Mỹ không à, mà con cũng dạy đạo Phật cho nó nhưng mà nó không có thành thiết lắm. Nhưng có điều là mỗi lần mà ở xứ Mỹ này nó có con raccoon đó, con raccoon mình không có, nhưng mà con raccoon nó bị nhiều lắm, thành ra nó cứ bị xe cắn. Cái con raccoon nó ở nhà con nó phá gì lắm, còn thả bao nhiêu cá ở trong hồ bị gì cái loại người phi đường mà có cá cho cá mập ăn cái kia đó, thành ra thả xong cá nó không có quen chết, cho nên con phóng sanh con để tại cái nhà có sân đồng có cái hồ để cho nó sống tới đâu hay tới đó, mà cái con raccoon này nó xuống nó ăn trên cá của con, rồi cái gì nó cũng phá, cây trái con trồng cũng phá nữa, nhưng mà không biết nó làm ổn sao mà nó đi ngang qua thì cái nhà của con nó cũng gần cái ngã ba, tại nó bị tối cái nó bị cái xe cắn mà nó cắn 2-3 con vậy, cao đầu cả 2-3 lần, mà mỗi lần một con vậy đó, cái con cứ biểu mấy người nhà đầu cắt trôn và con cũng còn giảm sanh cho nó, con mà nó tức mình, nó nói tại sao mà má tức chết ở ngoài đường nó kêu như vậy trong cái đất nhà mình. Cái con thuật cái câu này cho nó nghe, thành là sao chứ nó lớn lên nó đi lấy chồng, nó cũng có cái ở cái nhà cũng rộng lắm, nó mạnh ở gần núi, tại vì con để nói những cái đó hơn là nó ở trên cái núi sẵn trong cái giới này nữa, tụi nó tàu ở trong là CPL đó, rồi thì nó sao đó, thành ra nó ở trong cái dòng thành của CPL đó, cho nên nó rất rộng đó. GPL là Sept và cũng cho dạ, cái dòng thành rộng lắm, thành ra
cái còn mấy con vật nó hay là nó phá. Dạ, mà nó phá thì tụi nó ghét. Và tới thầy cây trong vườn người ta trồng cây hoa, nhất là cái chú tay đó, mà cả bầy mai vậy nó đợi nó ăn hết trơn. Dạ, hạ cây nó ra mà cái cây gì mà con ở trong thật nó ăn được là nó ăn hết. Tụi nó thì ghét, mà con thì con đã quý những cái con vật như công, cũng có cả bầy đó là bởi vì con công nó hay phóng quế trong mấy cái sim của tụi nó. Tại rồi cái nó hay đậu mà nó đậu xà xuống cái làm mấy cái nóc nhà về thì hư hết. Thành ra bị vậy. Tụi bị mấy người tránh như vậy để họ thuốc cái tụi chết. Dạ, con thì con chống lại. Thành ra họ thằng rể con nó cũng cái loại cái thứ đó. Thành ra vậy là cái nó hỏi còn sao, còn nó còn thuốc đó nó là cũng như mình vậy à. Bây giết nó thì nó giết lại bay. Ok, tụi nó ghét lắm mà không dám giết. Nhưng mà khi nào nó khổ quá nó chết, nhìn vô sành nó chết, con lại biết phải cho nó không thức nữa. Nhưng mà bà thầy, những cái lời này con xin con hỏi ý với thầy để những câu trẻ này chắc con cũng có ý với các con của con vậy. Nó cũng có ưa đi cho mấy cái con vật phá gì đâu. Nhưng mà từ hồi con nói tới bây giờ thì nó có ý hiểu về Phật pháp nhiều và nó cũng phải vô như vậy. Nên vì vậy con hỏi ý với thầy để mình cùng nhau tiến lên một phút nào để tạo những cái công quả hồng giải bớt cái điều quan mình từ sau về tỉnh đến giờ. She told related a story about she has a daughter who, when she was younger, would live at home, and she would recite mantras, the reverse mantra, to help the pests like raccoons. So those used to be pests in her house, and the daughter grew up and she doesn't believe that much in Buddhism and got married to a Caucasian gentleman, and who even believes less in Buddhism and so on. But she through the years now they live in the San Gabriel Mountain, a big property, and there are lots of wild animals who come around and cause problems with the property, like deer, peacocks, and so on. Okay, and so normally people would poison them or trap them or to kill them to get rid of these pests. But she convinced them to stop doing that. And now not only are they stopping doing that, they also are burying the dead ones. Okay, so the idea here is that if we know if we have the opportunity to do good for others, we should do it. It's a wonderful opportunity. Okay? Yeah. Xin hỏi nó thầy viết chữ viết nghĩa thì ngoài hướng cho là thầy con viết chữ viết nghĩa thì đọc cái gì ngoài hướng cho? Nam mô A Di Đà Phật cũng được. Có cái hồi hướng, cái lấy cái hồi sáng đó. Có tiếng Việt có không đọc hả? Đọc tiếng Anh được không? Không đọc được hả? Cũng được, cái đủ rồi. Okay. Nếu mà hiểu, nếu mà học Phật thuộc lòng theo cái kiểu mà tiếng Tàu đọc không được. Okay. Đọc tiếng Tàu được không? Đọc tiếng Tàu được chứ hả? Thì đọc hướng theo tiếng Tàu. Ok, là được rồi. Cái danh từ cái ngôn ngữ nó không quan trọng. Cái pháp nói ngôn ngữ nghĩa cũng như nhau. She asked what language. She doesn't know Vietnamese. I said, do it in Chinese. Same thing. English, Vietnamese, Chinese, Cambodian, makes no difference. English. It's a dharma. Okay? Any other questions? Yes. Now, Master, now I'm doing guilt trips because you're talking about the dead rat, and I had 2 dead birds around my property, and I put them in the garbage can instead of burying them. But they burying is nice. The thing is that the point that she made is that it's not only burial. It's just is that
that you're creating merit and virtues on their behalf. That's the idea. But they do burn everything in where we live in Long Beach. Lấy cuốn sách đó. It's about the No. The dedication, transference of merit and virtues. agree with? Okay, so it's the opportunity to create merit and virtues on some on their behalf. That we should seize upon that and give it to them. That's all. Okay. Có cơ hội mình giúp mình tạo công đức để giúp chúng sanh khác thì nên làm chuyện tốt. Đâu có mất mát gì đâu. Mà cái sức giúp nó lớn không thể tưởng. Tương tự ngồi mình tụng một cái thần chú thôi á, mà người ta sanh từ cái sau sanh làm công chúa cái sướng cái một, công đức lớn dễ sợ. Chính nó thôi. Think about it. Reciting a mantra alone to a dead rat enables the dead rat to become a princess the next lifetime. It's incredible. So it's the verse for transferring merit and virtue? Yeah, just recite that rebirth. Yeah. That's rebirth? Huh? That's rebirth? The rebirth mantra. Namo ni do pa ye do to che do ye do di ye to pa ni do pa pi. Okay? Yeah, quite question here. One more question. Two more. Yes, in the back. One of my question was Kung Fu is pretty difficult. But does that leave the footnotes out of the page? Don't raise my parade. ông nói là cái ông ba ca diếp đừng được ổn cao lắm, không chơi. Nói đừng cái tập đừng phá để tôi nói cho mình nó dễ tí. Okay, Danny, what's your question? Is that considered meddling? Yeah. It's considered, of course, you consider meddling in a rebirth, but in a good way. In a So good way. are we encouraged to do that, or? Absolutely, that's absolutely encouraged. That's good form meddling. You're helping. It's tremendously helpful. There's no third party here. Actually, lots of it. It's a good thing. It's a good thing to do. Okay. So Như vậy là tại vì tôi trước kia tôi dạy với người nào học niệm võ thì phải cẩn thận, đừng có can thiệp chuyện ngoài đường. Ok, chuyện giang hồ ta đấu với nhau, chuyện người ta đừng có nhảy vào trúng đạn, lạc đạn cán chuyện. Để nó hỏi là như vậy phải đừng nên can thiệp cái chuyện người ta, nói gì can thiệp chuyện tốt, nên làm chuyện thì đương nhiên phải nên làm. Yes, question. Back. Không cần đứng dậy ngồi tự nhiên sao đâu. Cái bên đại thường ngồi tại sao? Tại mình muốn đứng dậy, là mình đứng dậy như vậy á là mình không xếp bằng được nữa. She goes up. I said, don't stand up because then you're unbuckling your feet, your legs. And she said, oh. That's an excuse. That's an excuse. Như là còn có một cái ý kiến này tôi thấy nó thực tiễn trong cuộc sống mà không phải là người bị chết mà con thức vật cũng rất là có cái mình đọc những cái chú cho nó rất là có cái ích lợi cho con nói chung là súc sạch. Thì trước khi con mới biết chùa đây, con có về chùa thì sư cô con có dạy là đọc chú đại bi, là Hòa thượng Kim Hoa dạy đọc chú đại bi thì cũng tốt lắm, thì ý là nói như vậy. Thì về con có học chú đại bi thì con đọc chú đại bi ở nhà để thuộc, thì khi con đọc chú đại bi có thấy con chuột nhà con có cái bí nó đến mà chuột nó đến ăn đi nó con đọc thì chuột nó cũng chạy. Thế nhưng mà khi mà có một cái linh cảm nhất là khi sư phụ thầy con mất, cái tối hôm mất thì con không biết, nhưng mà không hiểu là cái linh cảm gì, nhưng mà buổi sáng hôm đó là 4 giờ sáng con giống như là một con người, nếu mà nói là bị bệnh thần kinh nữa. Nửa đêm 4 giờ sáng con cầm cái chú vãng xanh ra ngoài sân, con chỉ biết tiếng Việt
Nhưng mà con theo cái chữ tiếng Anh đấy, con đọc học bằng tiếng đầu. Con đọc từ 4 giờ cho đến 6 rưỡi sáng. Thì bắt đầu về bạn con gọi điện thoại đến nói là thầy tỉnh. Thế nhưng mà sau cái hôm này nên là thầy thế sau đó ấy, thì từ cái khi mà sau đó 49 ngày, từ ngày đầu cho đến 49 ngày con đều lên chùa, về khi về nhà thì con có đọc chú Vọng Sanh, chú Đại Bi, nhưng mà con không hiểu tại sao mà chuột nó đến cái nhà xe con nhiều lắm, nhưng mà nó đến đâu là nó chết, nghĩa là con nghĩ nó chết tới hơn 100 con trong cái nhà xe của con, nghĩa là cái quầy nào, cái tủ nào cũng có đấy, là mà cứ mở ra là thấy chuột chết ở đấy, mà ngày nào con cũng phải mở hết để quét dọn, mà nghĩa là đêm nào cũng có chuột chết. Nhưng mà lúc ý con chưa hiểu cái gì, tại vì con không hiểu kinh pháp là cái gì. Nhưng mới đây thì con thực ra cũng hơi hiểu về đạo Phật một tí, thì con thấy nghĩ rằng là chắc là tại vì mình đọc chú nên nó muốn vãng sanh, nên mình cũng làm cái giúp đỡ nó để mà nó về đây để mà vãng sanh. Hiện nay thì con ở cái pháp mà một mình con ở trên đầu, mà mỗi khi con đọc Kinh Di Đà mà con đọc chú vãng sanh xong, tối hôm rất là nhiều mũi nó đến cửa nhà con chết. Tại sao bên này nó chết, bên này nó chết, nó vào nhà con, nghĩa là ít nhất là sáng nào con ra con quét phải nhắm mũi như này. Nên con thấy là nếu hôm nào con không đọc Kinh Di Đà, con chỉ đọc Kinh Phổ Môn không thôi, hoặc Kinh Sám Hối không, thì mũi nó đến nhà con. Đấy là một cái tình cảm con thấy rằng là con nghĩ là khi mà con đọc chú là hình như là những cái súc vật nó muốn vãng sanh, cho nên nó bác ở mình đó là bác ở con ở mình pháp là ở mình hả? Chứ phải chồng bác xin chú giật chú. Con không biết nữa, con không biết cái gì mà đại là con khi mà con lần đầu tiên đến chùa Bảo Ân, xong được lần đầu tiên về Phạm Trà Thành thì hồi là ông xã con nó mất. Như hôm ấy thì con nghe sư cô bảo mình đi đâu thì mình cứ gọi, mấy cái vong cũng đi theo này, con có gọi ông chồng là mai đi Phạm Trà Thành, nó đi theo thôi. Thì tối hôm đó con ngủ ở đây mà con nhìn thấy ông chồng con mặc quần áo vàng ngồi trên cái cửa sổ này. Con về con có kể với sư cô con, sư cô con bảo mà như này thấy là rõ ràng là con đi đâu đó thì là những cái phong nó có theo thôi, mà bây giờ con biết sao mà hôm nào con gặp Kinh Di Đà ngoài sân ruồi mũi chết rất nhiều rồi. Cho nên con thấy là con không hiểu, mà con thấy rất là vui, mà lần đầu tiên như thầy bán như về đây làm pháp rồi giúp cho con. Ban ngày thì con nấu ăn, con dọn dẹp, nhưng mà buổi tối thầy đi kinh hành niệm Phật qua một đêm, con cứ qua đêm đi kinh hành niệm Phật, con mới đi vòng thứ 3 ở chùa Ân này thì đi qua tới sau Phật Quan Âm cái thì dừng được Phật bước đầu con mới vào nên con không biết cái gì, con vội vàng Giữ cái bài là dữ quá. con nói bạn con cứ bảo bạn bay này cao thì như là được Phật bước tắt cả cái dừng con mất ngày, nhưng mà đêm cả đêm con khi ngày niệm Phật con không có buồn ngủ. Okay. Any other questions? Con cũng như là ngày hôm qua với hôm nay thì con bạch với thầy là hôm sau con về chùa thêm một ngày. Đợi đi chưa thôi. Đợi lấy Phật thì ba đây Phật. Con hôm qua thì chưa một ngày, thì chưa hôm qua con cũng chỉ thỏa trai một chút ít. Tối hôm qua con biết sao đêm không ngủ, mà đến trưa hôm nay con cũng không thỏa trai. Cái đó gọi sao là con thấy là chuyện gì ra? thế rằng là nếu mà mình có tu hành vẫn là thấy nó là cái vui vẻ vẫn là tốt, tại vì đôi khi cả ngày qua mình hay là con đều về chùa, nhưng mà chưa hôm qua con thỏa trai, nhưng chưa nay con không thỏa trai.
Nên có thấy là mình có thấy là có nhiều những cái mà giúp cho tất cả mọi cái nói chung là phúc sanh không phải là người mà nói chung kể cả những con vật mình có giúp cho họ nó để có sự có đúng bạn phải Okay, bây giờ you talk about the people pass away before they do good thing to help them. When they live, they're supposed to do good thing first before they pass away. If they know they're feeling, they're not killing, they're doing 10 good health things to helping people, helping the world, then when they die, they don't worry. They just otherwise they go to the sky with them. They have maybe 3,000 good things or 300 good things. Not enough. And please tell us how to do a best thing. Can when they pass away, they are no worry about the body, the spirit, like the sunset. Let me translate the Vietnamese story first because that's incredible story. Okay. This woman is a weirdo. She recites the Great Compassion mantra. She recites the Rebirth mantra. She recites the Buddha's name. Okay. She lives by herself. And for some reason, every time she opens her garage and she finds that like there must be like 100 dead rats in her garage every day. So at least she found 100 different dead rats over time. Okay, not every day. Okay, but I exaggerate a little bit. She got me again. I shouldn't exaggerate too much. Tôi phóng đại chị thói quen, buôn bán quen. Anyway, so she found a lot of dead rats in her garage because she recites the Great Compassion mantra, or she recites the Rebirth mantra, and then the following day she finds 100 dead mosquitoes. Okay, somehow they know. Okay, because somehow these dead things will come and to her for help, and she has really very interesting experiences with that, with the dead animals and stuff, including my father, where she was reciting my late father in there, and she was reciting the mantra, and then suddenly one night she gets up and then recited the mantra from until 4 o'clock in the morning, and then that day later she found out that my father passed away that very same night, the very same day. So she has all kinds of responses. Okay, and one thing she said yesterday, she came to our Dharma assembly, she ate lunch, and then today, last night, tối qua có ngủ không? Last night she did not sleep, and then she didn't have to sleep at all. She feels just fine. Look at her; she's wide awake. See, people back there are going like this. She sits there straight, no problem. Okay, and then today she did not even eat lunch, and she's not even hungry. From our Dharma assembly. Okay, you know what that is? That's dhyana. That's what cái đó là cái thiền diệt mà ngày coi lúc mình hồi hướng mình nói. Lúc mình làm những cái pháp mà cũng trưa đó là trong đó nó thiền diệt cái đó là thiền, mình nhập định mình không cần ngắn cần. She has công phu, that's why bác có công phu thành ra nó tới khi bác tụng chú nó có hiệu quả lớn hơn. Thành nó mới tới nó từng giúp, nó biết chúng sanh nó khô, nó biết mình giúp được nó tới kết với mình, và biết khi mình kết như vậy mình sẽ tụng chú hồi hướng cho họ tới đồ nhau. What happened is that thực sự là mấy cái chúng sanh đó, mấy cái dạng như là vua muỗi hoặc là vua chuột đó, nó biết bán có sức tưởng được nó biểu khi tụi mày chết
vậy sẽ được biết giúp. Chứ mày tới chỗ ông Bình Hóa không giúp đâu, thành ra nó bò người ta là nó biết đó, chúng sanh nó khôn vậy. So I said this because she has samadhi power, so that whenever she recited the great compassion mantra or the rebirth mantra or the Buddha's name, she creating a lot of virtues and she can help those dead animals. That's why the king animals, or the king rats, the king mosquitoes, the king ants know about it. They would tell their subordinates to go and die in her place to get help. It's right. Okay, đó vì vậy. Okay, and then this lady here, phòng bác mới nói là nếu như mình sống trong lúc mình sống mình làm toàn việc thiện không, mình không bao giờ làm cái ác gì hết. Nên tôi thiền một phần thì mình không bao giờ làm cái ác trong cuộc đời mình hết, còn làm việc thật thiện, làm thật tốt không. Okay. Thì như vậy lúc mình chết có gì mà lo đâu. Đúng không? Đúng không? Đúng không? Đúng không? Translate that. You need to translate in English. So lady says, if you are with that, you live a good life. That's it. I'm exaggerating her point. Even if your entire life you do nothing bad, you do all good. Should you worry when you die? Yeah. Yes. Yes. Why is that? Tại sao vậy? You have to help others and you have to do for Tại others. sao vậy? It's not fixed. Yeah, it's not fixed. Tại sao vậy? The karma from previous lives. Yeah. You don't know what's going to kick in. It's smart. Biết trước nữa sao? Sao không biết được? Cái tự biết trước nó ác, nó đợi mình làm tốt hết cái mình ngồi chắc chắn phải xong rồi mới đợi nó mới phá. Lúc đó nó mới thật, nó đâu thành tới trước. There's nobody that's done everything. So I said, your prior life, your prior life debtors, they're very smart. They look at you, so this person is doing good all her life. She's going to get complacent. We will wait until she gets complacent at death time. Then we come and claim our debts. Giống vậy. Không cần nên ngồi được, ngồi xếp bằng lên, đừng. Okay, when you ask questions, do not stand up. I like you to keep your legs crossed. Ở trong cơ thể ra con người hiểu đó thì như ngài một truyền viên là thành không một nhất mà ngài là đệ tử mà ngài cũng là A La Hán rồi, vậy mà tại sao có thành thông mà hồi ngài bị ngoại đạo mà giết chết và họ mà bị nặng quá thì tại sao có thành thông mà không sao rồi ngài một điều đó mà Thế Tôn thần không có quan niệm lực vì vậy mà giàu mình tu giỏi kiếp nào đi rồi thì những cái gì kiếp trước mình phải trải nghiệm. She said, she's very good. She's very erudite. Bác giỏi lắm ạ. Very apropos, very appropriate. What's apropos in English? Appropriate. We use apropos in English. Yeah, I'm just testing it. That's French. Walk, walk. It's a test. You can handle it. Anyway, she's very good. She's very good. She gave an anecdote. She says, the Buddha disciple Moggallana is actually a transformation body, Earth Store Bodhisattva, had his number one spiritual powers. Một thiền viên là đệ nhất thần thông. And yet, he died a terrible death. His body was chopped up into a million pieces. Okay, but he's number one in spiritual powers. So the Buddha said, why don't you have spiritual power? Why don't you use spiritual power to defend yourself? Why not?
Mahakashima said, you know, sometimes spiritual powers, whether they're not as strong as your karmic powers, karmic retribution. You know that? Fact of life. Scary. Đúng bác. Thần thông thôi, cái nghiệp lực nó nhiều khi nó còn mạnh hơn thần thông này nữa. It's not uncommon that the karmic forces are stronger than your spiritual powers. Much stronger. Okay? Fact of life. Be humble, folks. Be humble. Biết khiêm tốn nè, đừng có tưởng thần thông là ngon đâu, đi lo tu thần thông nghĩ là mình hơn người, cái thế vậy, nghiệp nó tới, thần thông gì thần thông cũng phải đòi, rồi đó, đừng tưởng bở. Questions? Yeah. So going back to the meddling, during the Sankabody, the 7 days, while you were waiting, the debtor is gonna come also, right? So if we are helping increasing the merit and virtue, we kind of meddling because we are helping them against the meddling. Yes. Right. Yeah. Is that a question? Then that's why we need professional to do that and not. Smart. Right. I mean, just Okay. Hỏi dịch ra cái gì nghe, cái này quan trọng lắm, tại vì á tôi dạy rõ cho họ là tôi nói rõ ràng đừng có công phu, mình không có được cái chuyện làm chuyện mà bậy bạ, không đi can thiệp người ta. Okay, what's meddling in Vietnamese? What's my translator today? Can thiệp, không đi can thiệp chuyện giang hồ. Okay, đừng chuyện giang hồ ráng chịu. Okay, đi chuyện can thiệp bậy bạ ráng chịu. Thì ông nào ông hỏi thế học với thầy hơn năm rồi, gần 2 năm thầy nói không được can thiệp, bây giờ thầy sẽ biểu tụi tôi đi giúp người ta bảo sao? Như vậy ông phải gọi là can thiệp sao? Nó đương nhiên can thiệp. Làm sao bây giờ? Rồi ông nói thì bây giờ mình nhờ mấy người mà chiếu mua đi can thiệp được không? You just know mấy ông này là ông thông minh, ông khôn quá, tôi chị luôn. Here's the point. Như vậy, để hiểu như vậy. Okay. Thứ nhất á, mình không can thiệp. Okay, mình học á, mình tu cho mình thôi. Đừng đi quấn lộn người ta, đừng đi chữa bệnh, đừng có đi giúp đỡ người ta. Okay. Mình lo thân mình được. Tại mình chỉ có đủ chuyện đó sức thôi. Mình biết thực tế. Okay. Đừng có ngạo, đừng tưởng mình học xong rồi tu ông nó được, ông nói mình có định lực bây giờ người ta mình muốn làm gì làm, mình hơn người ta, mình đâu sợ ai nữa, cái đó là trật. Thành là mình biết khiêm tốn, nên mình chỉ tu cho mình thôi, mình biết thân biết phận mình. Okay, so you need to be modest, you need to guard against arrogance. Just because you have samadhi power, what's the big deal? If you have samadhi power, so does the next person. Big deal. Okay, so just mind your business. Right now, you're learning to solve your own problems first. Mình tu bước đầu của mình á, là mình phải lo giải quyết vấn đề cá nhân mình cái đã. Vì mình cá nhân mình giải quyết kia xong rồi lo đi giải quyết cái chuyện người ta, xong rồi đủ sức mà làm, đúng không? Thực tế, the reality is that you cannot even handle your own problem. How can you help others? Your mind is obscure. Your mind is confused. You don't have clarity of mind. How can you expect to help others? Mình cái tâm mình nó tối tăm, mình đang bị vô minh, không? Mà sao mà đủ sáng suốt giúp người khác được? Ok, thành phải hiểu trước hết là lo tu cho mình cái đã. Khoan thì giúp người ta. Okay, so you need to be more modest and you need to be humble and say, I'm going to go for myself and take care of my own problems first. That's first priority. And however, at some point in time when you learn about our Dharma to help others, you should also try to help others when you can.
Sau khi mình hiểu đó rồi á, thì học được pháp thêm, tu học thêm, mình thấy có những học những cái pháp khác của cái này dùng pháp này giúp người khác được. It's a good thing to help, người có thể giúp người khác được, cái đó là chuyện tốt. Ok, nhưng điều phải cẩn thận. Lý do mà tôi nói là giúp người ta vãng sanh là chuyện tốt á, nó có dụng ý ở sau đó. The reason I asked, I contradicted myself by telling you that, first you don't help others, you mind your business. But it's okay, it's a good thing to help others obtain good rebirth. It's a good method, a good thing to do. So I encourage that kind of method. Tôi khuyến khích cái chuyện can thiệp đó, là giúp người ta vãng sanh, giúp người ta có cái vãng sanh tốt hơn. Chuyện tốt này là tại sao mà cái dụng ý đó là gì? Mình đã can thiệp người ta, nghiệp tới không cho người ta vãng sanh, nghiệp tới bắt người ta đoạn, mình vào mình cản người ta không cho đoạn, mình không phải mình can thiệp đại can thiệp sao? So that person, that being is supposed to fall from the karmic and undergo the karmic retributions, and here we are stopping that, meddling with that. It's big time, right? Why? Tại sao vậy? Compassion. Because the mindset Mahayana I'm teaching, đó là cái tâm của Đại thừa. Cái lúc mà quan trọng nhất mà có thể giúp người ta, mình phải cố gắng mà giúp. That's the best time to help them, it's right there. Right? Cái lúc mà họ cần giúp nhất là mình giúp được, mình phải giúp. Okay? That's Mahayana spirit. Cái tâm Đại thừa như vậy. Okay? If you have that kind of mindset, guess what happens? You creating the seeds for you to be helped when you need it in the future. Khi mình cái tâm mình như vậy rồi, thì trong tương lai lúc mình chết, mình cần người giúp, sao có người khác tới giúp mình. Cái pháp Đại thừa nó có ý nghĩa như vậy, cái này đó, pháp Đại thừa là pháp bồ quạt đó, hiểu chưa? Mình tạo cái nhân giúp người ta, sau mình sẽ được giúp, không có gì phải lo hết. Cái đó mới gọi là thiện, còn bị thiện 10 thập thiện chưa nhầm gì đâu mà bác ơi, chưa nhầm gì hết, hiểu không? Thấy khác biệt với nhau không? Một cái chỉ tạo phước thôi, còn cái kia là giúp người ta vào sạch, phước khác, phước rất đặc biệt. Okay, so far so good, nghe hiểu chưa? The difference between meddling and the special meddling about rebirth meddling is special kind of meddling that should be done. Okay. Whereas, yes. Also, we're not meddling anyway. We're actually asking Buddhas and Bodhisattvas to help the person. We hope. Yeah. Yeah. Because if you pick the wrong one, you're gonna. Don't pay attention to us. Usually it's him, you know. He taught me, man. He taught me the regular passion mantra. If he didn't teach me, I wouldn't know. Could we if we pick some wrong case, we way over our head, right? You're in big trouble. You're gonna camp in front of your house every single moment until the moment you die. They will be first in line. You dare go against me? See, that's how it is when you get in big trouble. Đừng có tưởng chuyện phơi phơi nha. Lỡ mà mình can thiệp cái chuyện gặp cái tụi dữ nó đợi trước nhà mình, nó đứng người đầu tiên nó tới nó phá. How you get Chết một cái nào thôi nó chạy được, kéo mình xuống rất là mình cũng bỡ. Yes. Yeah. How did you get in that big trouble? Huh? How did you get in that big trouble? People can't in front of your house. Well, you have rupees, don't you? Sometimes. Sure. Help me to say something. You invoke that kind of reaction from them. Okay? Yeah. I have a very practical question.
on the average once or twice a week, my patient don't make it, and some of them are gang members. Okay. So do you recommend I intervene in this? Absolutely. And Now I or can never. choose among It's the now or never. But does You that, have to help them when it counts most. Now you know. You didn't know, no excuse. No. Okay. But now you do. I gotta say something to that. You thought, and she thought that going to Yama lectures is safe. But Master, I have to add to that. Yes. That's one of the problems that I worked in medicine also, and that's where a lot of my problems are. Is she going to take any of that on when she does that? That's what I'm wondering. Yes, so that was my question. How do we get help? How do we get a professional? Right? See, that's where the engineer is an engineer. Yeah. And I'm waiting for the answer. That's not helping medicine. You can do it both ways. Okay, tell me. Okay. The point is a very good point, and it's very important point. Cái này nó quan trọng, tại vì không phải chuyện không phải cái chuyện nó giản dị như vậy. It's not that simple. When you decide to help, you have two options. You do it yourself, and you can ask for a professional help. Khi mình giúp, có thể là hai cái quyết định khác nhau. Hoặc mình tự giúp, nhưng bác là thầy chú rồi đó. Hoặc là mình nhờ người khác giúp, nhờ mấy thầy mấy cô giúp, hoặc mấy giờ mấy thầy chuyên môn đi, mấy ông bà chuyên môn đi hát ca hát nhảy xuống đó, nhờ họ giúp, có quyền, hả? Ai muốn nhờ người khác giúp thôi, mình đừng giúp, mình nhờ người khác giúp. Okay. But what happened is that if you do it yourself, there's a price to pay. Yes. Khi mình làm á, mình trả cái giá. Là mình đang can thiệp, mình đang can thiệp chuyện ngoài đường á, mình phải trả cái giá, nó xuống quay vào rồi. Ok? Can thiệp là phải trả cái giá. Đừng quay gì đó hết á. Ok? Không chạy đâu được hết. You cannot run from it. You cannot possibly run from it. Okay? 276. Okay. Nghe hiểu chưa? Thành ra mình trả cái giá, mình tự làm, mình trả cái giá, mình trả cái giá đó. Mình giúp, mình nhờ người khác làm thì người ta trả cái giá đó mình trả.